Đây gọi là Apache, là một kiệt tác tiêu biểu trong dòng trực thăng vũ trang và cũng là lực lượng nòng cốt hiện nay của lục quân Hoa Kỳ. AH-64 Apache. Nó sở hữu một cánh quạt chính 4 lá và một cánh quạt đuổi 4 lá. Máy bay được trang bị 2 động cơ tuốc bin trục Turboshaft General Electric T700. Mỗi động cơ có thể cung cấp công suất tối đa lên tới 1940 mã lực. Điều này cho phép Apache có thể bay treo và cơ động trong không gian chật hẹp. Trọng lượng cất cánh tối đa của nó là 10,4 tấn, tốc độ bay tối đa đạt 365 km/h và bán kính tác chiến vào khoảng 480 km. Vũ khí cố định duy nhất của nó là một khẩu pháo tự động M230 30mm được lắp đặt dưới mũi máy bay. Trên các cánh trượt hai bên thân có 4 điểm treo vũ khí, có thể trang bị hỗn hợp tên lửa Hellfire và rocket Hydra. Với cấu hình hỏa lực đối đất mạnh mẽ đến mức kinh hoàng như vậy, Apache được mệnh danh là kẻ diệt tăng. Không chỉ sở hữu hỏa lực mạnh mẽ, trên các biến thể sau này, Apache còn được trang bị radar điều khiển hỏa lực 6mm Longbow. Đây là loại radar mạnh nhất từng được tích hợp trên trực thăng, chính là khối tròn nằm trên đỉnh trục cánh quạt của Apache. Radar này có thể theo dõi đồng thời 128 mục tiêu và dẫn bắn tấn công cùng lúc tới 16 mục tiêu. Hơn nữa, nó còn có thể chia sẻ dữ liệu với các đơn vị mặt đất và các máy bay Apache mẫu khác. Điều này giúp cho các máy bay Apache thông thường khi tác chiến phối hợp với Apache Longbow có thể có được khả năng nhận biết tình huống chiến trường vượt trội hơn. Là một mẫu trực thăng vũ trang xuất sắc, Apache cũng đạt được thành tích ấn tượng trên thị trường quốc tế với tổng cộng 18 quốc gia và vùng lãnh thổ đã đặt mua loại trực thăng này. Tổng cộng đã có hơn 5.000 chiếc Apache thuộc nhiều biến thể khác nhau được sản xuất và dây chuyền sản xuất sẽ không đóng cửa trước năm 2030. Trong thời gian ngắn hạn, vị thế của Apache vẫn là không thể lay chuyển. Chào mừng các bạn đến với Beam & Military, chuyên mục tiêu điểm đánh giá khí tài quân sự các nước. Hôm nay, chúng ta hãy cùng nói về kiệt tác tiêu biểu của dòng trực thăng vũ trang AH-64 Apache. Vào những năm 70 của thế kỷ trước, khối Warsaw do Liên Xô đứng đầu bắt đầu triển khai một lượng lớn xe tăng tại Đông Đức, khiến Mỹ vô cùng lo lắng. Họ biết rằng ngay cả những chiếc máy bay tốt nhất cũng không thể ngăn chặn được dòng lũ thép của Liên Xô. Các máy bay ném bom tầm cao hiện có bay quá cao, hoàn toàn không thể tấn công chính xác xe tăng Liên Xô, chứ chưa nói đến việc thực hiện hỗ trợ cho lực lượng mặt đất. Trong tình thế này, lục quân Hoa Kỳ đã chuyển hướng sự chú ý sang trực thăng. Trong việc đối phó với xe tăng, trực thăng có ưu thế tự nhiên so với máy bay cánh bằng. Do đó, họ quyết định chế tạo một loại trực thăng vũ trang được thiết kế chuyên biệt cho nhiệm vụ tấn công mặt đất. Thực tế, trực thăng vũ trang không phải là điều gì quá mới mẻ. Ngay từ thời chiến tranh Việt Nam, quân đội Mỹ đã bắt đầu thực hiện chiến thuật kỵ binh 7. Chiến thuật này yêu cầu lực lượng mặt đất phải duy trì khả năng cơ động cao trong một khu vực rộng lớn. Khác với trước đây, các đơn vị lục quân sẽ không đóng quân chiến đấu dài hạn, cũng không cố thủ trận địa. Ngược lại, kế hoạch lúc bấy giờ là các đơn vị được vận chuyển bởi trực thăng UH-1 sẽ tuần tra khắp Việt Nam, sẵn sàng đánh tao ngộ chiến với Việt Cộng. Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện chiến thuật này, quân đội Mỹ phát hiện ra rằng các trực thăng vận tải quân chưa trang bị vũ khí rất dễ bị tấn công bởi hỏa lực từ mặt đất, đặc biệt là khi chúng tiếp cận bãi đáp để chuẩn bị triển khai hoặc rút quân. Trong trường hợp không có pháo binh hoặc quân đồng minh dưới mặt đất hỗ trợ, cách duy nhất để dọn sạch bãi đáp là không kích. Giải pháp tốt nhất chính là sử dụng các trực thăng có khả năng hộ tống ở cự ly gần và cung cấp hỏa lực hỗ trợ trong chiến đấu. Trong tình huống này, quân đội Mỹ đã gắn thêm súng máy và rocket lên trực thăng UH-1. Mặc dù rất thô sơ, nhưng có còn hơn không. Cùng thời điểm đó, tại nước Mỹ, để giải quyết nhanh chóng nhu cầu mới của lục quân, hãng Bell đã dựa trên nền tảng UH-1 để thu hẹp thân máy bay, lắp thêm cánh ngắn, bổ sung tháp pháo, cải tiến thành trực thăng vũ trang AH-1 và đưa hàng loạt vào chiến trường Việt Nam.
Màn trình diễn xuất sắc trong chiến tranh Việt Nam đã khiến lục quân Hoa Kỳ nhận ra tầm quan trọng của trực thăng vũ trang. Trong bối cảnh đó, lục quân Hoa Kỳ muốn một loại máy bay mới thực sự thuộc về họ, có thể hỗ trợ hoàn hảo cho lực lượng mặt đất và tiêu diệt xe tăng địch. Họ cần một chiếc trực thăng được thiết kế ngay từ đầu chuyên cho nhiệm vụ hỗ trợ cận chiến. Và thế là vào năm 1967, chiếc AH-56 Cheyenne ngang nhiên xuất hiện. Ngoại hình của Cheyenne khiến người đời phải kinh ngạc. Là một chiếc trực thăng, nhưng nó không chỉ có cánh quạt chính, mà còn sở hữu cả cánh nâng và bộ phận đẩy ở đuôi. Cánh của nó cung cấp thêm lực nâng, trong khi cánh quạt ở đuôi cung cấp thêm lực đẩy. Nó giống như một thể lai giữa máy bay cánh bằng và trực thăng. Thiết kế kỳ quặc này giúp Cheyenne đạt tốc độ bay tối đa lên tới 393 km/h. Đây là một chiếc trực thăng vũ trang được chế tạo với những triết lý và công nghệ hoàn toàn mới. Lục quân Hoa Kỳ đã đặt rất nhiều kỳ vọng vào nó. Tuy nhiên, sự ra đời của nó lại khiến không quân Hoa Kỳ vô cùng bất mãn. Không quân cho rằng lục quân muốn sử dụng loại trực thăng này để tước đi nhiệm vụ hỗ trợ không quân cự ly gần CAS vốn thuộc về không quân. Để đánh bại Cheyenne, và thế là vào năm 1967, chiếc AH-56 Cheyenne ngang nhiên xuất hiện. Ngoại hình của Cheyenne khiến người đời phải kinh ngạc. Là một chiếc trực thăng, nhưng nó không chỉ có cánh quạt chính, mà còn sở hữu cả cánh nâng và bộ phận đẩy ở đuôi. Cánh của nó cung cấp thêm lực nâng, trong khi cánh quạt ở đuôi cung cấp thêm lực đẩy. Nó giống như một thể lai giữa máy bay cánh bằng và trực thăng. Thiết kế kỳ quặc này giúp Cheyenne đạt tốc độ bay tối đa lên tới 393 km/h. Đây là một chiếc trực thăng vũ trang được chế tạo với những triết lý và công nghệ hoàn toàn mới. Lục quân Hoa Kỳ đã đặt rất nhiều kỳ vọng vào nó. Tuy nhiên, sự ra đời của nó lại khiến không quân Hoa Kỳ vô cùng bất mãn. Không quân cho rằng lục quân muốn sử dụng loại trực thăng này để tước đi nhiệm vụ hỗ trợ không quân cự ly gần CAS vốn thuộc về không quân. Để đánh bại Cheyenne, không quân Hoa Kỳ thậm chí còn đưa ra một phương án máy bay cường kích đối đắt mới. Loại máy bay mới này chính là chiếc A-10 Warthog, lợn lòi quen thuộc sau này. Do sự ngăn cản quyết liệt từ phía không quân, cộng với độ an toàn của Cheyenne thực sự đáng lo ngại, dự án này cuối cùng đã bị giới chóp bu quân đội bác bỏ. Nhưng lục quân Hoa Kỳ không cam tâm từ bỏ kế hoạch trực thăng vũ trang. Họ đã nhìn thấy tương lai từ chính hình bóng của Cheyenne. Chỉ 3 tuần sau khi dự án Cheyenne bị hủy bỏ, lục quân Hoa Kỳ đã triển khai một kế hoạch trực thăng tấn công tiên tiến AAH đầy tham vọng hơn. Kế hoạch này chuyển hướng sang tìm kiếm một loại trực thăng thông thường, sử dụng động cơ đôi nhưng với hàm lượng kỹ thuật rủi ro thấp hơn, nhưng khả năng sống sót phải cao hơn. Kế hoạch yêu cầu máy bay mới có thể bay trong đêm và điều kiện thời tiết xấu, có khả năng tấn công chính xác và bắt buộc phải có khả năng sống sót trên chiến trường. Năm 1976, lục quân đã trao quyền thực hiện kế hoạch này cho một trong những công ty hàng không vũ trụ lâu đời nhất nước Mỹ, công ty máy bay Hughes, được sáng lập bởi tỷ phú lừng danh Howard Hughes. Ngày 30 tháng 9 năm 1983, tại bang Arizona, loại trực thăng tấn công kiểu mới của lục quân Hoa Kỳ lần đầu tiên lộ diện. Họ đã đặt cho nó một cái tên bắt nguồn từ một bộ lạc thổ dân da đỏ, Apache. Đã nói xong phần nguồn gốc, giờ chúng ta hãy đi sâu vào chi tiết thiết kế cụ thể của Apache. Apache có kíp lái gồm 2 người, ngồi theo cấu hình nối tiếp tandem. Để có được tầm quan sát tốt hơn, ghế ngồi phía sau được thiết kế nâng cao lên. Vị trí này dành cho phi công. Vị trí phía trước thấp hơn, với tầm nhìn trực tiếp hạn chế hơn đôi chút, là nơi ngồi của xạ thủ. Đối với xạ thủ, đa số các trường hợp, mục tiêu họ nhắm bắn đều nằm ngoài tầm nhìn mắt thường, phải dựa hoàn toàn vào hệ thống ngắm bắn điện tử, nên việc tầm nhìn trực tiếp kém hơn một chút cũng không phải vấn đề lớn, vô thưởng vô phạt. Điều đáng chú ý là bất kể là phi công hay xạ thủ, cả hai đều có thể độc lập lái máy bay và điều khiển vũ khí. Về khía cạnh an toàn, giữa hai vị trí của tổ bay có lắp đặt một tấm vách ngăn chống nổ trong suốt nhằm đảm bảo khi máy bay bị tấn công trực diện, ít nhất một thành viên tổ bay vẫn có thể sống sót. Thiết kế của khoang kíp lái và các lá cánh quạt có khả năng chịu được đạn pháo 23mm. Tuy nhiên, phần nắp buồng lái và các cửa sổ lại không đạt đến cấp độ chống đạn này so với thân máy bay.
Các tấm kính ở hai bên sườn có thể bung ra trong trường hợp khẩn cấp để phi công thoát hiểm. Thùng nhiên liệu được cấu tạo từ tổ hợp vật liệu nhựa, sợi Kevlar cùng bọt xốp giảm chấn đặc biệt. Nhờ đó, ngay cả khi bị đạn bắn xuyên qua, nhiên liệu cũng sẽ không bị rò rỉ. Cấu trúc hình cầu nằm ở mũi máy bay Apache này được gọi là TAS và PNVS. Nó đóng vai trò như đôi mắt của Apache. Bên trong khối cầu này được tích hợp các loại cảm biến mạnh mẽ, bao gồm cảm biến quang điện, máy đo xa laser, thiết bị nhìn đêm và cảm biến ảnh nhiệt. Các cảm biến này đại thể có thể chia làm hai phần. Phần hoạt động ban ngày ghi nhận ánh sáng tương tự như mắt thường. Phần hoạt động ban đêm cho phép Apache bắt được mục tiêu trong đêm tối đen đặc. Cảm biến ảnh nhiệt sẽ phát hiện tia hồng ngoại phát ra từ vật thể. Những vật thể tỏa nhiệt như con người và xe cộ sẽ phát ra nhiều tia hồng ngoại hơn so với các công trình xung quanh. Nhờ đó mà hệ thống khóa được mục tiêu. Tất cả mục tiêu mà cảm biến thu được đều có thể thông qua hệ thống hiển thị trên mũ bay IHADSS để chiếu hình ảnh thời gian thực lên thấu kính ngay trước mắt phi công. Toàn bộ hệ thống cảm biến này đều có thể chuyển động theo hướng quay đầu của phi công, từ đó nâng cao khả năng nhận biết tình huống chiến trường cũng như năng lực tác chiến ban đêm. Ngoài ra, phi công còn có thể liên kết hệ thống ngắm bắn của khẩu pháo 30mm trên trực thăng với mũ bay, khiến khẩu pháo chuyển động theo đầu, nòng súng sẽ chỉ thẳng vào bất cứ nơi nào mắt phi công đang nhìn tới. Khẩu pháo M230 có tốc độ bắn đạt 625 phát một phút, tầm bắn 3 km, được lắp đặt phía dưới mũi máy bay và được cấp đạn từ khoang đạn nằm dưới buồng lái. Vị trí lắp đặt đặc biệt cho phép tháp pháo di chuyển trong phạm vi rộng để nhắm mục tiêu, có thể xoay trái phải 86 độ, hạ xuống 60 độ và nâng lên 11 độ. Điều này giúp cho ngay cả khi mũi máy bay Apache không hướng về phía mục tiêu, tháp pháo vẫn có thể thực hiện đòn tấn công chính xác. Việc tích hợp cao độ các hệ thống khác nhau lên mũ bay giúp giảm bớt gánh nặng thao tác cho phi công, đồng thời giúp họ nắm rõ môi trường chiến trường và đưa ra phản ứng nhanh chóng. Apache có thể tùy biến vũ khí mang theo dựa trên từng loại hình nhiệm vụ. Nếu là nhiệm vụ chống thiết giáp thuần túy, Apache có thể mang tới 16 tên lửa Hellfire. Thông thường trong tác chiến hiệp đồng, các đơn vị mặt đất sẽ cung cấp cho Apache một hướng mục tiêu đe dọa khái quát. Sau khi nhận lệnh tấn công, Apache sẽ trước tiên sử dụng cảm biến ảnh nhiệt để xác thực mục tiêu, sau đó dùng tia laser để chỉ thị. Tia laser sẽ phát tín hiệu được mã hóa để cung cấp tọa độ chính xác cho tên lửa nhằm thực hiện đòn đánh chính xác. Một chiếc Apache có thể tiêu diệt tối đa 16 xe tăng. Nếu là nhiệm vụ hộ tống cần hỏa lực bao trùm diện rộng, nó có thể mang tới 76 quả rocket Hydra. Đối với các đơn vị xe tăng dưới mặt đất, Apache đích thực là một chiếc dụng cụ khui đồ hộp giành bất hư truyền. Khi tên lửa Hellfire xuyên thủng giáp xe tăng, cái cảm giác kim loại vỡ vụn, tia lửa bắn tung tóe như tên bắn đó thật sự vô cùng đã mắt. Và nhắc đến sự cơ động, bền bỉ và đẳng cấp của một cỗ máy chiến tranh hàng đầu, chúng ta không thể không nhắc đến phong thái của những người chỉ huy. Để có được bước đi vững chãi và uy nghiêm như một vị tướng thực thụ, trang bị cá nhân cũng quan trọng không kém gì khí tài quân sự. Xin giới thiệu với các bạn dòng giày da nam cấp tướng, chuẩn mực của sự lịch lãm và bền bỉ. Được chế tác từ da bò nguyên tấm 100%, kết hợp với đế cao su đúc nguyên khối chống trơn trượt, đôi giày này sở hữu độ bền nồi đồng cối đá không thua kém gì lớp giáp của Apache. Thiết kế form dáng chuẩn quân nhu, ôm chân, êm ái, giúp bạn thoải mái di chuyển cả ngày dài mà vẫn giữ được phong thái đĩnh đạc, sang trọng. Dù là đi làm, đi tiệc hay gặp gỡ đối tác, đây chính là bệ phóng hoàn hảo nâng tầm khí chất đàn ông Việt. Anh em nào muốn sở hữu đôi giày chuẩn tướng này thì đừng bỏ qua đường link bên dưới nhé. Được rồi, chúng ta hãy quay lại chủ đề chính. Trong quá trình phát triển các biến thể sau này của Apache, để thực hiện khả năng tấn công chính xác vào các mục tiêu bọc thép, Lục quân Hoa Kỳ đã trang bị thêm cho nó radar Longbow. Radar này được thiết kế để theo dõi và tấn công các mục tiêu tầm xa trong mọi điều kiện thời tiết, cho phép Apache có thể ẩn nấp sau rặng cây để tấn công mục tiêu, bắn từ vị trí che khuất. Cũng từ đó mà nó có biệt danh là sát thủ trên ngọn cây.
Sau khi phi công khai hỏa, radar này có thể tự động khóa và theo dõi mục tiêu, không cần phi công phải duy trì khóa mục tiêu liên tục, tính năng bắn và quên. Điều này cho phép Apache tấn công đồng thời nhiều mục tiêu tầm xa. Ngoài ra, radar Longboard còn có khả năng bám địa hình, giúp Apache có thể bay thấp men theo đường nét địa hình để thực hiện đột kích tầm thấp. Do quân đội Mỹ thường xuyên phải tác chiến ở nước ngoài, khác với các loại trực thăng khác thường phải tháo rời cánh quạt trong quá trình vận chuyển, Apache được thiết kế để có thể gập cánh quạt một cách dễ dàng và đưa vào trong máy bay vận tải C-17 Globemaster III, trong văn bản gốc đọc nhầm là C7, để thực hiện triển khai toàn cầu. Vậy là đã nói xong về chi tiết thiết kế của Apache. Tiếp theo, chúng ta hãy cùng nói về lịch sử phục vụ của nó. Là một mẫu trực thăng vũ trang danh tiếng toàn cầu, nhưng con đường phục vụ ban đầu của Apache lại đầy rẫy chông gai. Do hệ thống phức tạp cùng khối lượng công việc hậu cần khổng lồ, ngay trong giai đoạn thử nghiệm ban đầu của Apache, chỉ trong vòng 1 tháng đã có 2 chiếc bị rời. Một lần là do lỗi hệ thống, một lần là do sai sót của phi công. Điều này khiến Apache phải đối mặt với vô số nghi ngờ từ dư luận. Không ít người cho rằng lục quân Hoa Kỳ đang múa rìu qua mắt thợ, nhiệm vụ hỗ trợ mặt đất kiểu này nên an phận giao cho không quân thì hơn. Tuy nhiên, lục quân Hoa Kỳ không muốn dễ dàng bỏ cuộc. Họ tin rằng những tai nạn này chỉ là sự cố bất thường và Apache tuyệt đối là một chiếc máy bay tốt. Nhưng nào ngờ chưa đầy 1 tháng sau, vào tháng 8 năm 1987, một chiếc Apache mới xuất xưởng đang trong quá trình bay lượn, bay trèo đã bất ngờ rơi tự do, lao mạnh xuống đất, khiến phi công tử vong và xạ thủ bị thương nặng. Đây là vụ tai nạn nghiêm trọng thứ 3 của Apache chỉ trong vòng 2 tháng. Vụ tai nạn này thậm chí kinh động đến cả Lầu Năm Góc. Trong tuần lễ sau đó, quân đội đã ra lệnh đình chỉ bay toàn bộ 264 chiếc Apache. Kết quả điều tra cho thấy nguyên nhân rơi là do vấn đề ở vòng bi cánh quạt đuôi, rotor đuôi. Thế là lục quân Hoa Kỳ lập tức thành lập tổ công tác đặc biệt và bắt tay vào sửa chữa. 3 tháng sau, họ đã giải quyết triệt để các lỗi tiềm ẩn, nhưng những lời chỉ trích và nghi ngờ vẫn còn đó. Để chứng minh sự cần thiết của Apache, lục quân Hoa Kỳ đang rất cần một trận thực chiến hàng thật giá thật. Năm 1989, tại Panama, để lật đổ ách thống trị độc tài của Manuel Noriega, Mỹ đã phát động chiến dịch quân sự mang mật danh Operation Zescos, sự nghiệp chính nghĩa. Đây là cuộc chiến đầu tiên của lục quân Mỹ sau khi trang bị Apache. Không còn nghi ngờ gì nữa, họ phải tung ra món đồ chơi mới nhất này. Nhiệm vụ của Apache là cung cấp hỏa lực hỗ trợ trên không khi lực lượng mặt đất xâm nhập tác chiến. Trong hơn 1 tháng tại Panama, 6 chiếc Apache của lục quân Mỹ đã thực hiện tổng cộng hơn 240 giờ bay chiến đấu, tấn công nhiều loại mục tiêu mặt đất khác nhau, làm nổi bật khả năng tác chiến ban đêm xuất sắc. Lục quân Mỹ tỏ ra rất hài lòng với màn trình diễn của Apache. Tuy nhiên, Quốc hội Mỹ lại không hài lòng chút nào. Trong ngày đầu tiên xâm lược Panama, trong số 6 chiếc Apache được gửi đi tham chiến, có tới 4 chiếc phải rời bỏ trận chiến vì hỏng hóc linh kiện. Môi trường ẩm ướt của Panama khiến Apache không thích nghi kịp, đòi hỏi khối lượng công việc hậu cần, bạo chi khổng lồ mới đảm bảo hoạt động bình thường. Do đó, các điều tra viên của Quốc hội đã đề nghị chấm dứt ngay lập tức kế hoạch mua sắm Apache. Các điều tra viên Quốc hội đang đề nghị quân đội hủy bỏ kế hoạch mua 132 chiếc trực thăng. Trong những giờ đầu của cuộc xâm lược Panama tháng 12 năm ngoái, những chiếc Apache đã hoạt động không hiệu quả lắm. Không chỉ có vậy, một báo cáo của Văn phòng Kế toán Chính phủ Mỹ GAO cho rằng thiết kế của Apache quá phức tạp, yêu cầu hậu cần quá cao, không thích hợp để sử dụng quy mô lớn. Một báo cáo mới được công bố của Quốc hội nói rằng trực thăng Apache có thể trở nên vô dụng vì nó cần quá nhiều sự bảo trì. Quốc hội đề nghị lục quân Mỹ ngừng sản xuất Apache mới ngay lập tức. Nhưng thật tình cờ, ngay trước khi Quốc hội kịp ra lệnh đình chỉ sản xuất, một cuộc chiến tranh khác lại ập đến, trao cho Apache cơ hội thứ hai để chứng minh bản thân. Lần này, Apache không còn phải đối mặt với rừng mưa nhiệt đới ẩm ướt nữa. Bối cảnh mới chuyển sang một nơi đầy thách thức hơn, sa mạc khô cằn và nóng bỏng. Tháng 8 năm 1990, Saddam Hussein điều quân xâm lược Kuwait. Chưa đầy 12 giờ đồng hồ, Iraq đã kiểm soát phần lớn lãnh thổ Kuwait.
Nhưng chỉ chiếm được Kuwait vẫn chưa thỏa mãn được tham vọng của Saddam. Ông ta còn muốn tiến quân vào cả Ả Rập Xê Út. Để bảo vệ Ả Rập Xê Út, quân đội Mỹ đã triển khai chiến dịch lá chắn sa mạc Desert Shield. Tổng cộng 25 vạn quân Mỹ cùng đủ loại trang thiết bị quân sự bắt đầu di chuyển sang bên kia bán cầu. Gần một nửa số lượng trực thăng Apache của Mỹ đã được triển khai đến Ả Rập Xê Út. Quân đội Mỹ dự định mở màn cuộc chiến bằng đường không, sử dụng máy bay ném bom tầm cao và tên lửa hành trình để tấn công các mục tiêu quan trọng của quân đội Iraq. Tuy nhiên, trong công tác chuẩn bị tiền trạm, họ phát hiện ra có một vài trạm radar cảnh báo sớm đang bảo vệ thủ đô Baghdad. Nếu có thể tiêu diệt 3 trạm radar này trước để thiết lập một hành lang trên không, thì các lực lượng tiếp theo như tiêm kích F-15, F-16 có thể tấn công mục tiêu một cách an toàn hơn. Và thế là Apache đã được lệnh xuất kích. Nửa đêm ngày 17 tháng 1 năm 1991, tại căn cứ không quân Al-Jof ở Ả Rập Xê Út, 8 chiếc Apache thuộc sư đoàn dù 101 dưới sự hộ tống dẫn đường của 4 chiếc trực thăng đặc nhiệm MH-53 chuẩn bị xâm nhập Iraq. Phi đội Apache buộc phải triệt hạ các trạm radar trước 2 giờ 38 phút sáng để mở đường và chừa thời gian cho các máy bay theo sau. Họ cất cánh nhanh chóng, duy trì độ cao chỉ khoảng 20 mét để tránh radar phát hiện. Tất cả đèn định vị đều tắt, vô tuyến giữ im lặng tuyệt đối. Sau hơn 2 giờ bay, họ đã tiếp cận gần mục tiêu. Dưới đây là hình ảnh thực tế của nhiệm vụ. 4 chiếc Apache đồng loạt khai hỏa, phóng đi nhiều tên lửa Hellfire. Sau 10 giây bay, tên lửa đánh trúng đích chính xác. Tiếp đó, họ phóng rocket để tạo hỏa lực bao trùm và cuối cùng bay sát vào để dọn dẹp chiến trường bằng pháo 30mm. Sau khi hoàn thành nhiệm vụ, các máy bay Apache quay trở về an toàn, xé toạc một hành lang trên không rộng 30 km. 5 phút sau, hơn 900 máy bay liên quân xuất kích băng qua hành lang này để tiến vào Baghdad. Đêm đó, không một máy bay nào bị bắn hạ. Trong chiến tranh vùng vịnh, màn trình diễn của Apache là không cần bàn cãi. 277 chiếc Apache đã tham chiến hàng nghìn giờ, tiêu diệt tổng cộng 278 xe tăng Iraq cùng lượng lớn xe thiết giáp chở quân và các phương tiện khác. Chỉ có một chiếc bị mất và tổ bay của chiếc máy bay rơi đó đều sống sót. Điều này chắc chắn đã chứng minh độ tin cậy của Apache. Nhưng không thể phủ nhận rằng dù Apache thể hiện xuất sắc trong chiến đấu, vấn đề bảo trì hậu cần của nó vẫn rất nghiêm trọng. Trong thời gian chiến tranh, để cung cấp đủ linh kiện cho các máy bay Apache đang tham chiến, lục quân Mỹ đã phi chính thức đình chỉ bay toàn bộ các máy bay Apache khác trên toàn cầu. Dẫu vậy, thời gian bay thực tế của Apache cũng chỉ đạt 1/5 so với kế hoạch. Nhưng xét một cách toàn diện, quân đội Mỹ vẫn cho rằng màn trình diễn xuất sắc trên chiến trường của Apache xứng đáng với khối lượng công việc hậu cần khổng lồ như vậy. Rốt cuộc, trên đời này làm gì có thứ gì thập toàn thập mỹ, miễn dùng tốt là được, đắt đỏ một chút cũng đành chấp nhận. Tháng 4 năm 1999, Tổng thống Clinton ký lệnh điều động 24 chiếc Apache đến một căn cứ không quân hẻo lánh tại Albania. Tôi đã ra lệnh cho máy bay của chúng ta sẵn sàng hành động như một phần của chiến dịch NATO. Những chiếc Apache này sẽ chịu trách nhiệm tấn công các lực lượng mặt đất của Nam Tư. Một tháng sau, chiến tranh Kosovo ngày càng trở nên ác liệt, nhưng Apache vẫn chưa thấy đâu. Chúng vẫn đang nằm chờ đợi tại một căn cứ không quân ở Ý, cách đó 800 km. Điều này chủ yếu là do việc triển khai 24 chiếc Apache không chỉ đơn giản là đưa máy bay đến, mà còn phải thiết lập một hệ thống hỗ trợ hậu cần vô cùng phức tạp. Bất kể Apache đi đến đâu, đều phải có hàng vạn tấn thiết bị cùng hàng chục nhóm bảo trì đi theo tháp tùng. Chỉ riêng chi phí vận chuyển và bảo trì cho 24 chiếc Apache này đã không phải là một con số nhỏ. Các loại trang thiết bị cần tới 550 chuyến bay vận tải bằng C-17, tiêu tốn của người nộp thuế khoảng 480 triệu USD. So với các bậc tiền bối, Apache là thứ vũ khí đắt đỏ nhất trong lịch sử lục quân Hoa Kỳ tính đến thời điểm đó. Để đưa món đồ chơi công nghệ cao này vào sử dụng, quân đội Mỹ cần phải xây dựng riêng một sân bay tại Albania. Họ phải xây dựng ít nhất 58 bãi đáp, cũng như kho đạn dược, kho nhiên liệu, kho thiết bị, nhà chứa máy bay và hàng loạt cơ sở vật chất khác. Chỉ riêng một căn cứ này đã tiêu tốn tới 667.000 mét vuông đá răm để sàn lấp nền. Lục quân Mỹ đã mất vài tháng trời mới hoàn thiện xong căn cứ này và đưa Apache vào trạng thái sẵn sàng. Tuy nhiên, kết quả lại không mấy lý tưởng.
Ngày 4 tháng 5 năm 1999, cách sân bay Tirana của Albania 72 km về phía bắc, một chiếc Apache chuẩn bị thực hiện diễn tập ban đêm cùng với lực lượng mặt đất. Họ dự định sẽ chia quân với bộ binh và hội quân tại sườn núi tiếp theo. Tuy nhiên, ngay khi chiếc Apache vừa cất cánh chưa được bao lâu, tai họa bất ngờ ập xuống. Dưới ánh mắt chứng kiến của các nhân viên mặt đất, chiếc Apache này đột ngột mất động lực và lao sầm xuống thung lũng. Ánh lửa và tiếng nổ lập tức vang lên. May mắn thay, cả hai thành viên tổ bay đều thoát nạn thành công. Thế nhưng, vụ tai nạn thứ hai xảy ra 2 tuần sau đó lại không may mắn như vậy. Lại thêm một chiếc Apache nữa gặp trục trặc hệ thống điều khiển bay, khiến phi công mất kiểm soát và dẫn đến rơi máy bay. Cả phi công và xạ thủ đều không qua khỏi. Ở những nơi khác, khi gặp tình huống bất ngờ còn có khả năng tùy cơ ứng biến, nhưng địa hình Albania vô cùng phức tạp với trùng điệp núi non. Chỉ cần sơ sẩy một chút là có thể phải trả giá bằng cả mạng sống. Trong tình hình đó, toàn bộ 24 chiếc Apache được phái đến khu vực này đều không thực hiện bất kỳ nhiệm vụ thực chiến nào mà chỉ tham gia huấn luyện. Tuy có hơi tốn kém, nhưng không thể phủ nhận rằng chính những chặng nhường tác chiến phong phú thời kỳ đầu này đã tích lũy kinh nghiệm quý báu cho Apache. Từ rừng mưa đến sa mạc, rồi lại đến thung lũng núi cao, những địa hình địa mạo khác nhau đã tôi luyện nên Apache. Trong quá trình đó, các kỹ thuật viên đã tổng hợp các vấn đề phát sinh trong thực tế, không ngừng cho ra mắt các phiên bản nâng cấp hoàn toàn mới. Để rồi cuối cùng, họ dần dần tạo ra được một dòng trực thăng vũ trang mạnh mẽ, tin cậy và bền bỉ như ngày nay. Sau chiến tranh Kosovo, Apache đã tham gia vào tất cả các cuộc chiến tranh cục bộ sau đó của quân đội Mỹ, bao gồm cả chiến tranh Iraq và chiến tranh Afghanistan. Việc tác chiến trong nhiều môi trường khác nhau cũng giúp Apache thu hút được lượng lớn khách hàng. Tính đến nay, Apache đã được bán cho 18 quốc gia và vùng lãnh thổ. Vào tháng 2 năm 2013, Boeing đã cho ra mắt biến thể mới nhất là AH-64E, biệt danh Guardian. Phiên bản này đã cải thiện hệ thống chia sẻ thông tin tác chiến liên hợp, trang bị động cơ mạnh mẽ hơn và lắp đặt cánh quạt bằng vật liệu composite kiểu mới. Những nâng cấp này giúp nâng cao tốc độ hành trình, tỷ lệ leo cao và tải trọng hữu ích. Đặc biệt, nó còn sở hữu khả năng điều khiển từ xa máy bay không người lái UAV để thực hiện trinh sát. Có thể thấy trước rằng, trong thời gian ngắn sắp tới, Apache vẫn sẽ tiếp tục duy trì vị thế bá chủ trong lĩnh vực trực thăng vũ trang, cho đến khi có một kẻ thay thế mang tính cách mạng và ổn định hơn xuất hiện. Ok, đó là toàn bộ nội dung của video ngày hôm nay. Nếu các bạn thấy thích thì đừng quên nhấn like, share và đăng ký kênh nhé. Các bạn muốn xem chủ đề gì tiếp theo, hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Xin chào và hẹn gặp lại!